Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Triển Lão Quỷ đã tới Thiên Lam Tông để tìm kiếm mảnh vỡ long tàng. Tuy nhiên, khi gặp được những linh thú ở đây, gã lại vô cùng thích thú. Chiến đấu một hồi với Thanh Thủ và Đình Phong thì Từ Dương cũng trở về. Thấy tên chiến vương kia có lòng yêu thương động vật như vậy, Từ Dương đã ban cho gã một viên linh đan kéo dài ngàn năm tuổi thọ và giữ gã lại Thiên Lam Tông chăm sóc linh thú. Chuyện này coi như giải quyết xong. Sau khi được Liệu Đông Mi tặng cho một chiếc linh thuyền mới, Từ Dương cùng đám đệ tử đã lập tức lên thuyền và bay vào hư không. Mục đích của chuyến đi này theo lời Từ Dương chính là để kiểm tra thiên hạ của hắn. Sư phụ hắn đã cất công tạo ra tiểu thế giới này thì hiện tại bản thân cứ coi như đây là thế giới của mình thôi. Sau khi linh thuyền biến mất khỏi tầm mắt của Triển Lão Quỷ và Liệu Đông Mi, đám người Từ Dương đã tiến đến một vùng đất mới. Nơi này được gọi là Thiên Quy Tông, một vùng đất cằn cỗi, ít người qua lại. Tuy nhiên, khi mọi người đến nơi thì phát hiện tông môn này đang bị kiểm soát bởi vong linh bất tử. Chính vì thế, Từ Dương đã lệnh cho Độc Cô Đình Phong xử lý đám gia hỏa kia và rất nhanh, với tinh thần hiếu chiến, Đình Phong đã lập tức lao xuống, cầm phá hồn thương trong tay, anh ấy một đường quét sạch đám thủ vệ trước mắt. Thấy có địch nhân, vô số tên ma đầu khác cũng từ trong tông môn lao ra, một cuộc chiến kinh thiên động địa giữa Độc Cô Đình Phong và những tên này cũng bùng nổ. Tiếng vũ khí va chạm, đất đá bị đánh bay, tạo nên một khung cảnh vô cùng hỗn loạn. Mà đứng trên linh thuyền quan sát, Từ Dương vô cùng hài lòng. Độc Cô Đình Phong tuy hiếu chiến, nhưng từ trong chiến đấu, hắn đã không ngừng tiến bộ. Hiện tại từ trên không nhìn xuống, hắn giống như một mũi tên thần tốc. Thân ảnh Đình Phong liên tục lóe sáng trong đêm đen, mũi thương vàng kim đi đến đâu, đối thủ của hắn ngã rạp theo đến đó. Trong tình thế hỗn loạn đó thì đám người kia chỉ có thể sợ hãi mà bỏ chạy vào bên trong sơn môn, mà mấy sư đồ Từ Dương hiển nhiên cũng không có ý định bỏ qua dễ dàng cho bọn chúng như vậy. Hơn nữa, Từ Dương lúc này đã nhắm trúng một món đồ được cất giữ bên trong Thiên Quy Tông, bởi thế không chần chừ, bọn họ đã lập tức tiến vào. Mà ở bên trong, Lạc Nhàn đã tới trước Từ Dương một bước, hiển nhiên tên Lạc Nhàn này đã nhận ra manh mối gì đó ở nơi này. Chính vì lý do đó, hắn và đám người Thiên Quy Tông đã xảy ra một cuộc đại chiến trước đó không lâu. Khi chiến đấu kết thúc, Lạc Nhàn như cũ không moi ra được tin tức gì từ đám người này. Bởi vậy, khi Từ Dương đến, hắn đã lập tức ra mặt xin Từ Dương giơ cao đánh khẽ mà hạ thủ lưu tình với những phong linh bất tử kia. Thế nhưng Từ Dương dĩ nhiên không để mặt Lạc Nhàn, chuyện gì cần làm, hắn sẽ vẫn làm. Dưới sự thất kinh của đối phương, đám phong linh bất tử ở đây nhanh chóng bị đám đồ đệ của Từ Dương giải quyết. Lạc Nhàn hiện tại chỉ có thể đứng bên cạnh quan sát mà thôi. Ngoài ra, hắn cũng không biết phải làm gì khác. Hắn cảm nhận Từ Dương dường như có thể nhìn thấu tâm tư của hắn. Thời gian trôi qua, sau khi đánh chém vào bên trong nội viện thì bọn họ bắt gặp một tên gia hỏa trên đầu có 2 chiếc sừng. Gã ngồi chễm chệ như đã ở đây đợi đám người Từ Dương tới. Khi vừa thấy thân ảnh màu trắng vừa xuất hiện, vũ khí trong tay gã đã lập tức xuất ra. Nhìn thấy đối phương không biết trời cao đất dày như vậy, Từ Dương vô cùng trướng mắt. Hắn nhìn tên gia hỏa kia rồi gần giọng lên tiếng: "Đồ của ta nhìn chúng mà cũng dám tranh giành, người chán sống rồi, ta sẽ ban cho ngươi phần thưởng trở thành nô lệ của Thiên Lam Tông trong suốt ngàn năm." Ở phía đối diện, gã ma đầu kia dường như không biết những lời nói này của Từ Dương là sự thật. Bởi vậy, ngay khi giọng nói kia vừa dứt, gã cũng phóng người lên, cầm vũ khí lao về phía đỉnh đầu Từ Dương mà đâm tới. Đối diện với công kích của gã, Từ Dương thậm chí không thèm ra tay, ánh mắt sắc bén của hắn vừa liếc qua, lập tức khiến cả người tên gia hỏa kia đang lao tới, lập tức bị bắn ngược lại mà ngã sõng xoài trên mặt đất. Lúc này thì vẻ mặt thất kinh của tên ma đầu 2 sừng kia cũng hiện ra, gã vốn tưởng rằng mình chính là bá chủ của nơi này, không ngờ rằng trong vòng một chiêu liền lập tức bị đánh bại. Ngay sau đó, Từ Dương nhìn gã ta rồi lạnh lùng lên tiếng: "Ta cho ngươi 2 sự lựa chọn, một là theo ta trở về Thiên Lam Tông làm nô lệ ngàn năm, 2 là ngươi không có sự lựa chọn, thuận ta thì sống, chống ta thì ngươi tự có đáp án của chính mình." Đến đây thì cũng hết tập 68 Luyện Khí 10 vạn năm. Liệu rằng gã ma đầu kia sẽ lựa chọn như thế nào? Tất cả sẽ có trong nội dung tập tiếp theo nha. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.